Hello hello, bonjour bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với T2 YouTube channel. Các bạn có biết không, đêm hôm qua ấy, mình nằm mơ thấy là sáng nay ngủ dậy ý, kiểu như là mở cái kênh YouTube ra không còn một bấm nào đăng ký nữa. Lý do bởi vì là các bạn ngồi chờ cái video về Hedi Slimane của mình lâu quá, dụng hết luôn, ăn sấp hết luôn. Thế là khổ thân mình, sáng nay ngủ dậy sợ quá lại phải lóc cóc ra store Celine để mua ngay một món đồ về để lấy cảm hứng làm video cho các bạn đấy. Đấy, các bạn thấy không? Bảo yêu mình, xong rồi bỏ đăng ký mình mà lại là yêu mình à? Thế là ghét mình rồi. Đùa một chút thôi chứ còn á, tất cả những cái tình cảm các bạn dành cho T2 ấy thì T2 đều trân trọng hết. Chẳng qua là muốn chờ đợi những cái sáng tạo mới của Hedi Slimane sắp trình diễn tại Paris Fashion Week mà để có thêm nhiều tư liệu để làm video cho các bạn mà thôi. Nên là các bạn cứ chờ đợi nhá, mình không có nói điêu đâu, mình sẽ làm. Còn trong cái lúc chờ đợi cái video thế kỷ về Hedi Slimane ấy, thì trong cái video này chúng ta sẽ dành để nói về thương hiệu Celine, về những cái thay đổi mà có thể gọi là kỳ tích dưới cái triều đại của Hedi Slimane các bạn nhé. Nói qua về thương hiệu Celine thì đây là một thương hiệu của Pháp được thành lập năm 1945 bởi nhà thiết kế Celine Vipiana. Sau này thì được tập đoàn LVMH mua lại và đã phải trải qua khá nhiều cái thời kỳ của các giám đốc sáng tạo khác nhau, mà phải đến tận năm 2008 khi mà Phoebe Philo chính thức trở thành giám đốc sáng tạo của thương hiệu này thì cái thương hiệu này mới bắt đầu có được cái vị trí xứng đáng của nó trong cái làng thời trang luxury. Chắc chắn là giới mộ điệu không còn lạ lẫm gì về cái tên của Phoebe Philo, mà có thể nói rằng đây là một cái người mà đã gắn bó 10 năm với thương hiệu Celine và cũng chính là người đã đưa đến cái vị trí vinh quang của Celine trong cái thời gian qua. Tuy giữ một vị trí khá là quan trọng trong làng thời trang luxury, thế nhưng mà Celine lại không phải là một cái thương hiệu mà có quá nhiều người trẻ tuổi đeo đuổi hay là ước mơ có được cái thương hiệu này, mà khách hàng chính của Celine là những cái người phụ nữ từ 25, 30 cho đến tuổi 50. Có thể nói rằng họ là những người phụ nữ có mức thu nhập khá là cao. Có thể là một cô gái 30 tuổi giữ một vị trí quan trọng, một vị trí quản lý ở trong một công ty lớn, hoặc là những phu nhân của tỷ phú thì cũng là khách hàng của Celine. Bởi vì thời trang của Phoebe Philo là một cái tuyên ngôn của sự tối giản, của cái sự thanh lịch, effortless. Có thể nói là người ta có thể thấy được trong thời trang của Phoebe Philo cái sự giao thoa giữa cái sự thanh lịch, không quá cầu kỳ của một cô gái Parisian, quyền quý của một quý bà Anh Quốc. Chắc các bạn vẫn còn nhớ là năm 2015 khi mà Phoebe Philo đã mời hẳn cái người mẫu 79 tuổi có tên là Joan Didion lên làm face chính thức của cái campaign của mình, đúng không? Và ngoài ra thì cả 3 dòng túi đã trở thành iconic bags của Celine. Đó chính là Choppies, Classic hay là Luggage. Đây là những cái sáng tạo của Phoebe Philo. Và ở cái thời của Phoebe Philo ấy thì Celine chỉ có 4 dòng sản phẩm chính là Ready to Wear for Women's Wear này, Accessorize này, Leather Goods này và Footwear mà thôi. Và đặc biệt là Phoebe chỉ chủ yếu là collab với những cái nghệ sĩ Bắc Âu, ví dụ như là First, Thomas Poulsen hay là Sabine Marcelli mà thôi. Thế nhưng đến thời kỳ của Hedi Slimane thì mọi thứ đã thay đổi, trẻ trung hơn, đa dạng và nhiều màu sắc hơn. Nhìn lại những gì mà Hedi Slimane đã làm cho Saint Laurent, và đặc biệt là kết quả doanh thu của Saint Laurent vào năm 2015 đã lên tới khoảng 975 million euro, tức là vào khoảng 75% tăng trưởng so với trước khi mà Hedi Slimane xuất hiện ở tại nhà mốt Saint Laurent. Thế nhưng đấy mới là Saint Laurent chuyện của năm 2012, còn Celine chuyện của năm 2018 là một câu chuyện hoàn toàn khác. Doanh thu của Celine vào năm 2018 đã rơi vào khoảng cỡ 2 billion euros. Và cái con số doanh thu mà bác Bernard Arnault ép cho Hedi Slimane nhà ta quả là không nhỏ chút nào. Nó vào cỡ khoảng tầm 3 billion euros. Nói chung là không dễ chơi một chút nào đâu, không dễ sơi một tí nào đâu. Và thế là ngay từ những cái ngày đầu tiên xuất hiện tại Celine ý, thì Hedi Slimane đã đưa ra những cái thay đổi mà gọi là có thể nói là radical đối với một thương hiệu. Giống như ở Saint Laurent ấy thì Hedi đã thay đổi hẳn cái tên thương hiệu, từ Yves Saint Laurent chỉ còn lại là Saint Laurent mà thôi, bởi vì bỏ hẳn cái chữ Yves đi. Thế thì ở nhà Celine ấy cũng lại bỏ cái chữ dấu sắc ở trên chữ E của Celine đi, trở thành chỉ có Celine và không có dấu mà thôi. Tại sao lại như vậy? Bởi vì muốn một thương hiệu trở thành toàn cầu hóa và trở nên dễ dàng nhận biết đối với cả giới mộ điệu cũng như là giới tiêu dùng ấy, thì cái tên của thương hiệu nó phải trở thành một cái tên thương hiệu global và nó dễ dàng có thể ghi nhớ được.
Còn cái từ Yves Saint Laurent ấy thì Yves thì là một cái tên riêng của người Pháp, và cho đến cái thời điểm này thì không có nhiều người trẻ người Pháp tên là Yves nữa, nó trở thành một cái tên không còn phổ biến nữa. Ai mà tên là Yves thì đoán cỡ chừng khoảng tầm độ 60-70 tuổi trở ra rồi. Thế thì làm sao một thương hiệu trẻ lại có thể giữ được cái hình ảnh già cỗi như vậy được? Đấy là lý do vì sao mà Heidi thẳng thừng vứt bỏ chữ Yves, chỉ cho giữ lại là Saint Laurent Paris mà thôi. Việc mà bỏ dấu sắc ở trên chữ Celine thì cũng có một cái giá trị tương tự. Tiếp theo đó còn thay đổi gì nữa? Menswear mọi người ạ. Đương nhiên rồi, sở trường của Bad Boy of Fashion mà mọi người. Ngay cái mùa mà Spring Summer SS19 đấy ấy, thì Heidi đã cho ra mắt dòng thời trang nam và tạo nguyên một cái flagship store khá là lớn ở ngay trên tam giác vàng của Paris. Đây là một vị trí địa lý rất là đáng mơ ước của nhiều thương hiệu. Và ở New York thì cũng mở một cái boutique ở trong một cái art gallery. Và đương nhiên rồi, và tất nhiên rồi, và 100% là chắc chắn là như thế rồi, đó là Heidi chẳng ngần ngại gì mà không áp đặt cái style rất là rock đặc trưng của mình vào trong tất cả những cái sản phẩm của menswear ở Celine. Trước khi mà những bộ sưu tập này được ra mắt ấy, thì Bayer đã bắt đầu suy nghĩ trong đầu là sau này không biết mua đồ của Celine hay là Saint Laurent nữa rồi. Thì ngay khi những cái bộ sưu tập của menswear và womenswear của Celine được ra từ cái thời của Hedi Slimane ấy mà, thì Bayer đã đau đầu, lại càng đau đầu hơn bởi vì là không biết mua của hãng nào luôn ý. Đúng là Hedi đi đến đâu thì cũng để lại dấu ấn của mình ở nơi đó. Nhưng mà đối với ông ý thì thời trang phải phát triển theo cái hướng như vậy, phải đi theo cái hướng như vậy thì mới kiếm được doanh thu. Và khi một cái thương hiệu đã bắt đầu đặt cược vào cái tài năng của ông ý thì tất nhiên là phải chấp nhận tất cả những cái sự thay đổi mà có thể nói là xáo xào loạn hết cả lên. Nhưng mà nếu nói Hedi Slimane chỉ là giám đốc sáng tạo của thương hiệu thôi thì nó có gì đó nó hơi sai. Bởi vì những cái gì mà ông ấy đã làm được cho Saint Laurent ấy chứng tỏ được cái tầm nhìn chiến lược và cái khả năng nhạy bén với cả kinh doanh thời trang của Hedi Slimane rất là nhiều. Và đối với Celine ấy, thì chính cái tầm nhìn chiến lược của Hedi Slimane ấy có thể nói đó chính là những cái lời giải cho bài toán doanh thu của bác Bernard Arnault. Đây, doanh thu đây các bạn, chính là nước hoa. Có rất nhiều người không biết đến nhưng mà thực ra Celine đã từng có một dòng nước hoa khá là đình đám có tên là Vent Fou, có nghĩa là cơn gió điên rồ các bạn ạ. Thế nhưng cái dòng nước hoa này thì lại không được duy trì mà phải đến tận thời của Hedi Slimane thì cái dòng nước hoa của Celine mới thực sự được trở lại thị trường. Và ông đã mở ngay một cái boutique gọi là Haute Parfumerie ở ngay ở trên đường thời trang Saint-Honoré tại Pháp vào tháng 1 năm 2019. Cho đến bây giờ thì có thể là có khá nhiều người còn không biết rằng là Celine có nước hoa cơ, chưa thực sự phổ biến lắm bởi vì thực ra là có vụ dịch này chứ không thì chắc cũng phổ biến to hơn nhiều rồi. Tuy nhiên là nếu như bạn là một cái tín đồ của mùi hương ấy thì không thể nào mà bỏ qua cái mùi nước hoa này được đâu. Đây là một chai nước hoa. Nếu như một ai đó đang ở xa Paris thì khi mà ngửi cái mùi này thôi ý, thì sẽ tưởng tượng được cái cảnh giác mà đang dạo bước, đang lồng mình vào, đang hòa mình vào tất cả những cái khu phố của khu Saint-Germain-des-Prés, quận 6 ở Paris. Để mình bóc cho các bạn xem nhá. Đây mình đã mở cho các bạn xem nhá. Rất là tinh tế luôn, trong kể cả nó gọi là Haute Parfumerie mà cho nên là rất là tinh tế luôn. Thề luôn cái mùi này rất là đặc trưng của người Paris luôn. Nếu như các bạn có điều kiện thì hãy tậu em nó về nha, có thể là contact với cả page của mình để mua em nó nhá. Quay trở lại với Celine thì tại sao cái việc mà xuất hiện một cái dòng nước hoa lại có quan trọng đến như thế trong doanh thu? Thì thưa với các bạn rằng đó chính là một đòn bẩy marketing của Hedi Slimane cho thương hiệu Celine. Và kết quả cũng đã bắt đầu nhìn thấy rồi khi mà sau một thời gian mà Hedi Slimane vào cái vị trí ấy, thì trước đây ấy, Celine hầu như là cái market share hay là hầu hết là ở từ châu Âu. Đến ngày hôm nay thì cái market tại châu Á, cụ thể là ở tại China ấy, thì đã tăng lên hẳn 15%. Và cuối cùng một đòn bẩy nữa cho doanh thu đó chính là tất cả những cái gì liên quan đến accessories. Ví dụ như là cái bọc bật lửa chẳng hạn, là những cái món đồ rất là nhỏ xinh thôi, nhưng đó sẽ là những cái món đồ, những cái con bài mà đẩy cái doanh thu lên mức cao nhất và nhanh nhất có thể. Và ngoài ra với cái mục đích mà đưa cái tên của Celine đến với phần đông của đại đa số những người tiêu dùng nhiều nhất thì Heidi cũng không ngần ngại gì mà có làm những cái màn collab với những cái thương hiệu lớn kiểu như là Apple chẳng hạn. Và còn rất nhiều những cái dự án mới mà chàng bad boy của fashion sẽ giới thiệu với chúng ta trong thời gian tới, cống hiến cho giới mộ điệu những món ăn tinh thần cực kỳ thú vị. Các bạn nhớ
đón xem cái video của mình về chàng bad boy Hedy Slimane này nhé. Còn video này thì mình xin phép kết thúc tại đây. Hy vọng rằng là những cái chia sẻ của mình đã có ích cho các bạn. Và nếu như các bạn thích cái video này thì hãy comment ở phía bên dưới cho mình biết. Và nhớ chia sẻ video này cho nhiều người biết hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Bisous bisous.